hơn 15.000 ca mắc Covid-19, Cà Mau, thành phố Hồ Chí Minh có số F0 mới cao nhất. Ngày 16 tháng 12, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 15.267 ca mắc Covid-19 với 9.888 F0 cộng đồng. Các ca mắc mới ở Cà Mau tăng vọt, trong khi thành phố Hồ Chí Minh vẫn có xu hướng gia tăng. Tính từ 16 giờ ngày 15 tháng 12 đến 16 giờ ngày 16 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 15.270 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 15.267 ca ghi nhận trong nước, giảm 255 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố. Có 9.888 ca trong cộng đồng, cụ thể tại Cà Mau, 1.339, thành phố Hồ Chí Minh, 1.175, Tây Ninh, 932, Bình Phước, 880, Đồng Tháp, 795, Bến Tre, 760, Cần Thơ, 728, Khánh Hòa, 598, Vĩnh Long, 597, Bạc Liêu, 516, Đồng Nai, 479, Hà Nội, 423, Trà Vinh, 421, An Giang, 387, Bình Định, 338, Sóc Trăng, 334, Tiền Giang, 330, Hải Phòng, 330, Hậu Giang, 313, Bình Dương, 275, Kiên Giang, 267, Bà Rịa, Vũng Tàu, 260, Thừa Thiên Huế, 253, Bắc Ninh, 252, Đà Nẵng, 212, Lâm Đồng, 181, Quảng Ngãi, 179, Thanh Hóa, 157, Đắk Lắk, 152, Bình Thuận, 150, Gia Lai, 128, Quảng Ninh, 117, Quảng Nam, 106, Lạng Sơn, 95, Nghệ An, 83, Phú Yên, 75, Hà Giang, 69, Long An, 65, Thái Bình, 52, Ninh Thuận, 49, Quảng Bình, 49, Hưng Yên, 46, Thái Nguyên, 39, Hòa Bình, 34, Quảng Trị, 31, Nam Định, 29, Tuyên Quang, 25, Sơn La, 25, Đắk Nông, 24, Phú Thọ, 24, Vĩnh Phúc, 21, Hà Nam, 19, Bắc Giang, 19, Hà Tĩnh, 10, Lào Cai, 7, Yên Bái, 4, Kon Tum, 4, Điện Biên, 2, Bắc Kạn, 2, Lai Châu, 1, trong ngày. Sở Y tế tỉnh Tây Ninh đăng ký bổ sung thông tin cho 18.792 ca nhiễm trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Tây Ninh. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.269 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.493.237 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 15.143 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.487.788 ca, trong đó có 1.061.644 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 491.610, Bình Dương 288.554, Đồng Nai 93.854, Tây Ninh 61.192, Long An 39.466. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.033 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.064.461 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.852 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 5.402 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.271 ca, thở máy không xâm lấn 193 ca, thở máy xâm lấn 967 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 16 tháng 12 ghi nhận 241 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 65, Đồng Nai 26, An Giang 20, Tây Ninh 19, Tiền Giang 15, Bình Dương 14, Cần Thơ 12, Đồng Tháp 10, Kiên Giang 10, Sóc Trăng 9, Bình Thuận 7, Vĩnh Long 6, Long An 5, Trà Vinh 4, Bạc Liêu 4, Bình Định 3, Bình Phước 3, Cà Mau 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Hà Nội 2, Quảng Ngãi 1, Khánh Hòa 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 239 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 28.857 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 15 tháng 12 có 501.084 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 135.736.968 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 75.215.180 liều, tiêm mũi 2 là 59.423.563 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Adala là 1.098.225 liều, trong ngày. Bộ Y tế ban hành công văn hướng dẫn cách ly với người nhập cảnh, theo đó, người nhập cảnh tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19, xét nghiệm PCR âm tính sẽ cách ly tại nhà 3 ngày.